Việc đầu tiên mình cần chuẩn bị thứ nhất đó là hạt giống hoa sao nhái. Cái này là mình được tặng. Đây là hạt giống của hoa sao nhái. Hoa sao nhái này là hoa mình còn gọi là hoa cánh bướm, hay được gọi là hoa cánh bướm nha. Riêng mình thì mình thích gọi nó là sao nhái hơn. Thứ nhất là cần hạt giống, thứ hai là mình phải cần một bao đất hữu cơ. Bình thường thì mình hay tự trộn đất, nhưng mà do dạo này trời thời tiết mưa quá cho nên mình phải mua đất ở ngoài thôi. Đầu tiên nha, tôi bao đất lên. Đây là gọi là hữu cơ. Đất này phải được trộn với các giá thể như trấu, phân bò, phân trùng, các loại giá thể. Mình sẽ đặt cho đất vào chậu. Mình sẽ cho đất vào chậu nhé. Chậu này mình sử dụng chậu tái chế từ những cái chiếc chậu mà hồi Tết mình mua Hạnh Phúc. Mình tận dụng lại chậu cũ. Quy trình của hoa sao nhái á, thì kể từ ngày gieo giống á, thì khoảng tầm tùy cách mình chăm sóc. Ví dụ mình chăm thường xuyên á, mà để nó ở ngoài trời á, tại hoa này ưa nắng, thì quy trình của nó sẽ tầm từ 2 tháng cho tới 2 tháng rưỡi cho tới 3 tháng thì mình sẽ bắt đầu được ngắm hoa rồi. Sau khi mà bỏ đất ra, mình bắt đầu mình lấy cái tầm bao nhiêu này thôi nha các bạn. Cái này thì hạt giống này á, thì mình cũng có thể tự mình lấy giống được. Mình lấy từ những cái hoa tàn, trong cái hoa tàn, hoa khô của sao nhái. Khi mà nó tàn á thì mình sẽ lấy ra thì mình phơi khô thôi. Đó là cách lấy giống của hạt sao nhái. Mình rải một lớp đất mỏng lên nhé. Các bạn đừng rải dày quá. Sau khi mà gieo giống xong, mình sẽ bắt đầu tưới nước. Ở đây thì mình thích dùng nước vo gạo để tưới cây, vừa tận dụng được nước vo gạo, vừa có được những cái chất dinh dưỡng cho cây. Vào thời gian gieo giống thì mình sẽ để ở nơi mà ít nắng trước, bóng râm trước, rồi sau đó mình mới cho ra nắng. Khi mà cây nó phát triển thì mình mới cho ra nắng lớn. Còn bây giờ mình cứ để cho nó thoáng. Thì vừa rồi mình chia sẻ cách gieo hạt giống hoa sao nhái trong chậu dành cho các bạn có những cái ban công nhỏ hoặc khu vườn nhỏ thì mình không có điều kiện mình gieo ở ngoài đất nền, thì mình có thể gieo trong chậu nha. Thì sau đó mình sẽ chờ tầm 2 tháng rưỡi cho tới 3 tháng thì mình sẽ được ngắm hoa thôi nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Mình xin lỗi, mình quên chia sẻ thêm một cái vấn đề này nữa là trong quá trình chăm sóc và chờ đợi cây nó phát triển á, thì mình nên mỗi buổi sáng á, khi mình thức dậy á, giờ trước 8 giờ sáng thì mình nên tưới một ít nước ẩm để cho đất nó có độ ẩm và cây nó hạt giống được hấp thụ nha. Thì mỗi ngày mình cứ làm như vậy á, và
cứ để ý, khi mầm nó nảy á, thì mình hạn chế cho cây nó ra gió. Cây khi mà gió lớn quá thì nó sẽ bị gãy cái mầm chồi mới lên. Thì các bạn nhớ theo dõi và để ý nha. Sau này khi mà cây nó có lớn vững thì mình phải cho nó ra ngoài trời gió hoặc là trời nắng, như vậy thì cây nó mới nhanh phát triển hơn.